Xin chào mọi người nhé. Tiếp tục đến với series N8N thực chiến. Hôm nay mình sẽ chia sẻ toàn bộ workflow tự động hóa tạo video người que mọi người nhé. Stickman đấy ạ. Thì anh em có thể xem video nó tạo ra nhé. Bạn có từng tự hỏi đàn ông đưa tiền cho vợ có phải là đúng? Tiền không chỉ đơn giản là vật chất mà còn chứa đựng niềm tin và sự sẻ chia giữa hai người. Đôi khi đó là cách thể hiện yêu thương và quan tâm thật sự, nhưng cũng không thể phủ nhận rằng sự động tài chính mà là để cùng nhau tạo dựng giá trị và phát triển. Cuối cùng, yêu thương thật sự chỉ khi được sẻ chia công bằng mới là điều bền vững và không bao giờ sai. Thì đây nhé, đây chính là cái video mình vừa mới tạo ra. Đấy, thì anh em có thể tham khảo này, có thể thay đổi prompt, có thể thay đổi cấu trúc theo ý của mọi người. Tại vì cái này mình chỉ đang làm test và mình sẽ chia sẻ miễn phí cho anh em ở trong xem được video này mọi người nhé. Thì bước đầu mình có một cái video, mình có một cái file Google Sheet chẳng hạn. Thì ví dụ mình sẽ nhập chủ đề ở đây là đàn ông đưa tiền cho vợ là đúng hay sai. Đấy, thì số phân đoạn mình muốn tạo ra là 6 phân đoạn. Thì mỗi video ngắn nó chỉ có 4 giây. Mình muốn tạo 4 giây, mọi người thể tạo ra video dài 8 giây hoặc 6 giây hoặc 10 giây thì mọi người tùy chọn model của mọi người. Thì đây mình chỉ tạo ra 4 giây chẳng hạn. Và tiếp tục là mình sẽ để trạng thái là thời gian đăng. Thời gian đăng chính là thời gian để mình test. Ví dụ bây giờ mình đang làm là lúc 12 giờ trưa thì mình sẽ đến 12 giờ trưa để trạng thái chờ đăng, và mọi người nó sẽ cho mọi người một link kết quả ở đây. Thì tất cả những cái workflow đoạn đầu như thế này thì tất cả những video trước mình đã hướng dẫn rồi. Anh em không hiểu ở đâu thì mọi người có thể xem lại ở đấy, hoặc là mọi người có thể là cấu hình từng nốt một cũng được, theo ý của mọi người nhé. Thì đối với workflow này mình sẽ sử dụng một cái, mọi người sẽ paste cho cái phần là ID của cái folder trên driver của mọi người nhé. Thì tự động nó sẽ add cho mọi người tất cả các hình ảnh. Ví dụ mọi người sẽ mở folder của mọi người ra, thì đây chính là một cái folder của mình. Đây là folder Stickman của mình. Thì mọi người sẽ copy cái này và thay bằng cái phần ở trong node config này. Đấy, mọi người thay paste cái phần ID của cái Google Drive, cái folder Google Drive của mọi người, thì tất cả những cái dự án sau thì nó sẽ tự động, nó sẽ chạy theo dự án mọi người nhé. Ví dụ như dự án này của mình chẳng hạn thì nó sẽ tự động nó tạo ra một cái file là ảnh này, tạo một file video này và một file video kết nối này, video sau cùng đấy ạ. Đấy. Thì đoạn này mọi người chỉ việc thay cái phần này thôi nhé. Tiếp theo nữa là mọi người cấu hình cho phần AI agent. Thì đối với ở đây thì mình đang muốn phân đoạn là, ở đây mọi người thấy 6 phân đoạn này. Chủ đề mình đã đưa ra là đàn ông đưa tiền cho vợ là đúng hay sai. Đấy, thì tất cả ở đây là mình sẽ cấu hình với from AI agent. Thì anh em có thể cấu hình lại theo ý của mọi người nhé. Tại vì mình đây chỉ là có cái, mình chỉ đây là làm rất là đơn giản thôi, để cho anh em vừa học vừa làm vừa trải nghiệm và sẽ tự setup lại theo ý mọi người, một phát nó không ra được luôn. Tại vì là mỗi người mỗi ý, mỗi người một cái chủ đề riêng. Thì cái này mình sẽ chia sẻ một cái cách tổng quát cho anh em mọi người nhé. Đây chính là một cái from, và yêu cầu lúc đầu ra của nó mọi người có thể thấy này, nó sẽ tạo ra 6 phân đoạn. Ví dụ mọi người này, step 1 này, phân đoạn 1 này, đấy, phân đoạn 3 này, và mỗi trong một phân đoạn nó sẽ có voice over này, thì mọi người có thể viết lại voice over như thế nào. Hoặc là có from cho video from này, from cho hình ảnh này, thì anh em copy toàn bộ những cái này nhé. Thì mình sẽ truyền cái hình ảnh này, from tạo hình ảnh này vào trong các model tạo ảnh như là Nano hay là GPT đấy, anh em tự setup, hoặc là video from. Tiếp tục thì AI agent nó sẽ tự động nó trả. Anh em có thể setup lại from cho AI agent vào trong phần system massive này mọi người nhá. Mình sẽ sử dụng thêm một cái nốt code để lấy này, và sẽ tách toàn bộ ở đầu, mọi người thể thấy nhé. Đầu vào của nó chỉ là một item, và mình sẽ sử dụng code để tách thành 6 item cho 6 phân đoạn của video chẳng hạn, và nó sẽ tạo cho mọi người từng cái một như thế này. Tiếp tục mình đã tạo ra 6 item rồi thì mình sẽ chạy cho nó một cái vòng loop. Đấy, vòng loop này thì nó sẽ yêu cầu như đơn giản thôi, mọi người chỉ bật loop và nó sẽ chạy ở trong cái vòng loop như này. Thì ở đây mình đang sử dụng là node execute mọi người nhé. Execute ví dụ như ở đây này, mọi người có thể mở đây. Ở trong cái file mình gửi cho mọi người có 3 file. Đấy, một là file tạo hình ảnh tham chiếu. Tạo hình ảnh tham chiếu là workflow này, và một là cái sub workflow vào là cái phần là image to video này. Đấy, thì mọi người sẽ chọn theo đúng ý của mọi, đúng cái from nhé. Đúng cái from list ạ, from list đây này. Đấy, mọi người sẽ chọn được cái là image style này, và cái này mọi người sẽ chọn là image to video. Đấy, quay trở lại đối với cái phần là sub workflow như này, sub workflow như này thì mọi người đây, tất cả cái này mình đã chọn rồi. Thì yêu cầu mọi người có thể là mọi người vào trong đây mọi người sửa. Ví dụ như cái phần là tạo hình ảnh do hình ảnh tham chiếu chẳng hạn thì đầu vào của mình là có tất cả những cái này, thì mọi người có thể tự setup là image from này, đầu vào là file name output là tức là cái nơi lưu trữ cái hình ảnh tạo ra đấy, là folder đây, folder ID đây. Tiếp theo mình sẽ sử dụng một cái from cơ bản như thế này. Đây, một from cơ bản này để cho nó sử dụng ví dụ tạo người que, tạo như thế nào đấy.
và mình sẽ sử dụng một cái nốt để tạo hình ảnh. Thì nốt này mọi người xem lại cái video series N8N thực chiến, mọi người có thể thấy ở đây ví dụ mình đang sử dụng một cái hình ảnh tham chiếu là hình người này thôi. Anh em có thể thay hình ảnh tham chiếu của mọi người chẳng hạn, đây mình có thể thay, đây là sử dụng hình ảnh tham chiếu của mình, anh em có thể thay vào hình trong đây mọi người nhé. Và cách kết nối như thế nào thì mọi người sẽ xem lại, hoặc là anh em truy cập với trang là revitapi.com giúp mình. Vào trong đây này mọi người ấn vào phần là AI tạo ảnh và video, thì ở đây có tất cả các module, ví dụ như là tạo ảnh với GPT, tạo ảnh với Nano, tạo ảnh vậy. Thì mọi người đang ví dụ như là ở đây là mình đang nói về phần giới thiệu về trang web thôi. Anh em có thể là ấn vào phần API key này đấy, hoặc là có thể copy ở đây, mọi người sẽ xem doc của API key chẳng hạn. Đấy, thì quay trở lại này thì nó sẽ trả cho mọi người là app.revitapi.com.doc. Thì xem phần doc ở đây, hoặc là mọi người xem lại YouTube, mọi người xem lại cái video YouTube giúp mình nhá. Đây này, toàn bộ cái thư viện tạo ảnh, tạo video, tạo nốt ở đây mình đã có chia sẻ rồi. Anh em ấn vào trong phần này và xem ở trong phần hướng dẫn giúp mình với nhá. Toàn bộ ở đây mình đã chia sẻ rồi. Ví dụ như là về công cụ là N8N chẳng hạn, thì mọi người thể download cái template. Đây mọi người sẽ kéo xuống là phần workflow miễn phí nhá. Tạo thư viện, tạo ảnh, tạo video đấy ạ. Mọi người sẽ kéo sang. Đây chính là cái thư viện tạo ảnh, tạo video, và mọi người sẽ tải cái thư viện này về nhé mọi người nhé. Quay trở lại đối với N8N thì mọi người copy này. Đây, ví dụ mọi người sẽ chọn là GPT Image này, hoặc là Nano Banana này, thì mọi người sẽ copy cái CIL này và sẽ thay cái API key của mọi người nhé mọi người nhé. Thay cái API key của mọi người ở đây, tạo một API key mới, và mọi người sẽ copy cái API đấy và thay vào trong N8N. Ở trong phần kết nối như thế nào thì ở trong video này mình đã có hướng dẫn rồi, anh em xem lại nhé. Tại vì ở video này khá là dài, mình sẽ không quay lại và không hướng dẫn lại cho anh em nữa. Và đây mình sẽ sử dụng một cái JSON from, là chính là cái from mà nó đầu vào là ở trong cái workflow chính, và nó sẽ chạy vào trong cái luồng workflow cũ mọi người nhé, workflow con nữa. Và mọi người sẽ get job này, chờ và get job thôi. Cái phần này cũng đơn giản tại mình chia sẻ rồi. Và nó sẽ trả cho mọi người một cái output. Thì ví dụ đây là một cái hình ảnh chẳng hạn. Đây, ví dụ đây là một cái hình ảnh và nó tạo ra, đây là một hình ảnh chẳng hạn. Và nó sẽ trả cho mọi người một output này, bao gồm có link CDN của Revit API và link driver của anh em. Đấy, để tại vì nhiều khi mà anh em có thể sử dụng lại đúng hình ảnh đấy để đăng bài lên các nền tảng chẳng hạn là cũng được mọi người nhé. Ok, tiếp theo thì anh em quay trở lại đối với workflow. Sau khi nó trả ra cho mọi người thì đây là output của cái nốt sub workflow đấy. Sub workflow thì mọi người có thể là tạo ra, lấy là bao gồm này, có link hình ảnh nhá. Đây chính là cái link hình ảnh của mọi người. Anh em có thể xem. Ở đây mình đang tạo là 6 phân đoạn thì nó sẽ trả cho mọi người là 6 item. Đấy, tiếp theo nữa là mọi người sẽ sử dụng một cái sub workflow khác là image to video. Thì anh em vào trong đây, anh em có thể là set up lại nhé. Cũng như phần này thôi, mọi người cũng set up lại cho mình. AI tạo ảnh, tạo video thì mọi người sẽ sử dụng là, ví dụ mình đang sử dụng là Vel 3.1 Lite chẳng hạn, thì ở đây đâu đó có khoảng tầm là mấy credit thôi, 8 credit thôi, hình như là rất là rẻ. Thì mọi người vào trong phần là revitapi.com, mọi người xem ở đây giúp mình với nhé. Anh em ấn vào phần video này. Đấy, mọi người ấn vào phần cấu hình nâng cao, chọn giúp mình là Google. Đấy, ví dụ như like này, chỉ từ là 8 credit mọi người nhé. Đây, mọi người chỉ thấy này, 8 credit, giá đang cực kỳ là rẻ. Mọi người thấy vào trong đây xem bảng giá này, ví dụ như là 149.000 cho 2.000 credit thì mọi người tạo được rất là nhiều video. Đấy, khoảng tầm 300-400 video đấy chẳng hạn. Hay gói Enterprise. Còn gói Unlimited thì mọi người chỉ sử dụng đối với cái là gói cao nhất là để tạo video thôi nhá. Còn những gói này là không có API và cũng không tạo được video, chỉ tạo ảnh thôi. Đấy. Và quay trở lại đối với N8N này, anh em set up trong workflow như thế này xong rồi và nó sẽ tự động, mọi người nhớ phải thay API key của anh em vào thì nó mới chạy nhá. Còn nếu không là nó sẽ không chạy đâu. Đấy. Tiếp tục mình quay trở lại đối với workflow như thế này. N8N này tự động nó sẽ trả cho mọi người, chạy xong vòng loop nó sẽ đăng và nó sẽ trả cho mọi người. Mình sẽ mẹc toàn bộ tất cả những cái link mà AI nó tạo ra, tạo ảnh, tạo video, tạo ra như thế này rồi. Ví dụ đây là một cái video mà video đầu tiên đi, nó tạo ra. Ví dụ anh em cần chuyển động thì anh em sẽ tạo video dài hơn và viết lại prompt, cấu hình cho prompt cho AI agent mọi người nhé. Nó có rất là đơn giản thôi. Tiếp theo mình sẽ sử dụng để một nốt concat để nối toàn bộ tất cả những cái video này lại. Đấy, để nối toàn bộ tất cả những cái video này lại thành một video dài. Thì đây mọi người có thể sử dụng cái combo này. Cái combo này mình cũng có hướng dẫn ở YouTube rồi. Ví dụ là nối như thế nào thì mọi người quay trở lại đối với YouTube của Revit API, kéo xuống và tham khảo cái là thư viện nốt đây, thư viện nốt của toàn bộ là tải này, edit video, lồng tiếng video toàn tập.
Thì hoặc là mọi người có thể là tải ở trên thư viện của N8N đây cũng được mọi người nhé. Đây mọi người quay trở lại đây và mọi người ấn vào phần là thư viện nốt, download edit, thì tải cái workflow này xuống và import vào trong và mọi người sẽ thực hiện hành. Thì tại vì là đây là một workflow hoàn chỉnh rồi, thì anh em chưa hoặc là mới học thì anh em có thể là import và học hỏi dần dần từng những cái workflow con mọi người nhé, từ những cái nốt nhỏ nhỏ. Thì đây chính là một combo, ví dụ như là edit video. Đấy, tiếp theo anh em có thể là sử dụng lại cái phần, mọi người nhớ không, sử dụng lại cái phần voice over ở trên đây. Bạn có từng hỏi đàn ông đưa tiền cho vợ là đúng hay sai đấy, thì mọi người có thể là cho AI Agent nó viết lại để tạo ra một cái voice over riêng và nó là liền mạch như thế nào thì cũng được, hoặc là mọi người sử dụng theo đúng cái phần AI Agent nó bên trên nó tạo ra nhé. Thì tiếp theo mình sẽ sử dụng cái nốt là nốt text to speech. Đấy, thì text to speech thì anh em sẽ lấy API và mọi người sẽ quay trở lại cái con là revitapi.com giúp mình. Mọi người quay trở lại là revitapi.com thì toàn bộ cái workflow cái text to speech này mình đang miễn phí anh em nhé, chỉ có sử dụng API là hơi bị mất phí một chút, thì cũng đang có là 100 credit miễn phí. Ở đây mọi người thể chọn giọng này, ví dụ như là mình đang sử dụng giọng Ngọc Huyền đi, mọi người chọn tiếng Việt giúp mình, tiếng Việt này, kéo xuống mọi người chọn tiếng Việt là 8001 ID và mọi người sẽ thay cái ID này, copy cái ID này nhé, thay vào trong cái phần này. Đấy, cái voice ID ở đây mọi người sẽ thay vào trong đây. Thì anh em sử dụng voice khác thì mọi người sẽ sử dụng thay bằng cái voice ID khác mọi người nhá. Cái voice over này mọi người sẽ tự tay thay đổi và thay bằng API key của mọi người. Thì cái video hướng dẫn mà setup như thế này mình cũng có hướng dẫn rồi. Đây mọi người để xem lại cái video là cách chuyển đổi văn bản từ giọng nói sang SRT này, từ văn bản sang text to speech đấy ạ, hoặc là SRT to speech, thì anh em sẽ xem lại cái video series N8N thực chiến bài thứ 4 này nhé. Bài thứ 5 này mình đã hướng dẫn chi tiết rồi, cách cấu hình, cách setup như thế nào, mọi người xem kỹ ở phần này. Đấy, đây mình chỉ giới thiệu sơ qua thôi, anh em có thể tự setup lại nhé. Tiếp theo nữa, nó sẽ trả mọi người một task ID và mọi người sẽ lấy get cái job ID này về. Đấy, thì nó sẽ trả cho mọi người một cái voice ID, một cái file audio như thế này mọi người nhé. File audio định dạng MP3. Nhưng mà có một cái vấn đề xảy ra ấy. Ví dụ nhé, mọi người thể thấy này, video lúc đầu mình tạo chỉ có là 24 giây thôi, và audio mình tạo ra là 29 giây cơ, thì mình sẽ sử dụng một cái nốt edit để mình sẽ tạo một cái video duration này và audio duration này. Thì sau đấy là tạo ra được một cái này rồi, mình sẽ viết một nốt code. Anh em sử dụng một nốt code để nó tạo ra một cái chỉ số là tempo này, và nó sẽ tăng tốc với audio này theo phù hợp vào trong đúng cái video, add vào trong đúng video để cho phù hợp với tốc độ của mọi, và nó sẽ đọc cái chữ ở trong text mọi người nhé. Sau đấy mình sẽ sử dụng một cái nốt là add audio vào trong video. Thì ở đây mọi người mình đang để là audio volume ở video 1 bằng 0, thì anh em có thể thay bằng cái này, ví dụ 0,1 đi chẳng hạn, hoặc là 0,5, hoặc cho nó nhỏ hơn audio file để audio text ạ. Và đây chính là toàn bộ cái body, anh em có thể tham khảo nhé. Tại body ở đây mọi người là tăng tốc này, cái tempo này chính là cái phần là tăng tốc audio, và nó sẽ trả cho mọi người một cái video. Anh em có thể thấy này, nó sẽ trả cho mọi người một cái video đây. Bạn có từng tự hỏi đàn ông? Đấy, tức là nó sẽ đọc nhanh hơn này, và nó sẽ add toàn bộ cái phần voice, mọi người thể thấy nhé, 29 giây nhưng mà nó sẽ tự động tăng tốc thành 24 giây. Không bao giờ sai. Đấy, nó phải phù hợp luôn mọi người nhé. Tiếp theo nữa là mình sẽ up cái file đấy lên driver thôi, và mọi người sẽ sử dụng và nó sẽ trả cho kết quả cho mọi người ở trên cái file này. Thì việc của mọi người ấy, vào mình sẽ up cái file workflow này vào trong n8n.revit API ở trong phần là workflow miễn phí mọi người nhé. Mọi người ấn vào trong đây thì lát nữa mình sẽ up lên thì nó sẽ hiển thị ở đây, và mọi người sẽ download cái workflow đấy về và mọi người sẽ tự động mọi người sẽ thực hành ở trên n8n của anh em. Nhớ này, phải tạo bản sao trên tạo bản sao Google Sheet này. Nhớ và thay API key này, thay cho OpenAI này, và thay API key tạo ảnh và edit video của mọi người nhé. Chỉ có sử dụng là 2 API key thôi. Anh em nhớ làm ở workflow nào không hiểu cái gì thì mọi người cứ trực tiếp inbox cho mình. Còn anh em có thể tham khảo thêm tất cả các hệ sinh thái của Revit API chẳng hạn. Thì ở đây mình có hệ sinh thái là API, thì mọi người sẽ lấy API key edit video cắt ghép ở đây. Về phần AI tạo ảnh tạo video thì anh em ấn vào phần này, đọc và ấn vào phần đăng nhập, thì nó sẽ trả cho mọi người một cái phần đăng nhập của mọi người ở đây, và sau đó mọi người lấy API key ở đây, có thể là copy toàn bộ cái file markdown này cho ChatGPT và nó sẽ hướng dẫn cho mọi người, hoặc là cho Cloud đi mọi người nhé. Ok, tiếp tục này, tiếp tục quay trở lại đối với hệ sinh thái của Revit API. Thì anh em nào mà muốn lip sync thì anh em xem lại cái video đây, mọi người thể xem này, lip sync toàn bộ video của mọi người luôn. Đấy, mọi người xem lại cái video mới nhất của mình nhé. Đây chính là cái hướng dẫn API key và kết nối với lip sync, anh em có thể tham khảo ở đây. Đấy, mọi người không hiểu ở đâu thì mọi người cứ trực tiếp inbox cho mình nhé, hoặc là liên hệ với Revit API
Ok, xin chào mọi người.